Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thích Snowboarder của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đấu Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Graylish. Và trong tuần cuối cùng này, ở video đầu tiên mình quyết định chọn MVP team, đó chính là Anaheim League. Ở backline sẽ là sự hỗ trợ của Skarmory và Lantern. Lý do mình quyết định chọn team này là mình tương đối thấy khá nhiều Bastiodon và Registeel, thậm chí là cả Galarian Stunfisk xuất hiện ở league tương đối là nhiều ở các ngày cuối cùng của mùa này. Và với một team có Anaheim League, chúng ta sẽ tương đối lo ngại về những Pokemon hệ tiên, hệ ma, hệ siêu linh, hệ bay và những Pokemon feature có thể gây ra nhiều khó khăn cho Anaheim có thể kể đến như Gligar hoặc là Mantine. Những Pokemon này sẽ bị hard counter bởi Skarmory và Lantern. Ngoài ra, những Pokemon hệ tiên khác như là Ninetale hoặc là Wigglytuff cũng sẽ xuất hiện tương đối là nhiều. Do đó chúng ta cần phải có một Pokemon hệ thép như là Skarmory ở phía sau để có thể cover backline tương đối ổn cho team. Sableye cũng có thể là một trở ngại nhưng cũng không phải là quá lớn, bởi vì Anaheim tuy có thể bị đánh super effective bởi đòn Shadow Claw, nhưng Charmu foul play thật sự cũng không quá là đáng lo ngại, và chúng ta hoàn toàn có thể outpace đối phương bởi đòn Shadow Ball, và Shadow Ball gần như sẽ one shot Sableye. Nói thêm một tí về những Pokemon backline thì chúng ta có backline gồm có Lantern và Skarmory, do đó những Pokemon mang hệ thép ở phía sau như là Registeel hoặc thậm chí là Galarian Stunfisk cũng sẽ là một trở ngại lớn, và Anaheim có thể dọn dẹp gọn gàng những Pokemon này, nên mình cho rằng đây sẽ là một featuring team tương đối là tốt để cho các bạn có thể sử dụng và hoặc là cân nhắc sử dụng để có thể leo rank thành công trong những ngày cuối cùng của mùa giải này. Cụ thể các trận đánh PvP của chúng ta sẽ diễn ra như thế nào, có gì đặc biệt, có gì hấp dẫn, và mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Ở trận đấu đầu tiên, chúng ta có Anaheim đối đầu với Shadow Dragonair. Một league tương đối là cân bằng và một tí lợi thế sẽ thuộc về Anaheim, bởi vì Pokemon này sẽ outpace Shadow Dragonair bởi các đòn Night Slash. Và mình đã gặp may mắn khi ở đòn Night Slash đầu tiên Anaheim đã được boost, và đó là lý do mình hoàn toàn có thể one shield và hoàn toàn farm down Shadow Dragonair nếu như Pokemon này quyết định ở lại. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Gligar, và việc của mình cần làm đó chính là farm đầy một Shadow Ball lên trên Anaheim để phòng trường hợp đối phương có một Pokemon hệ ma như là Trevenant ở backline. Và sau đó mình đã swap sang Skarmory. Ở hero rank này của Skarmory thì công việc của mình tương đối là đơn giản, đó là thực hiện một đòn Scar Attack và hoàn toàn farm down Gligar của đối phương. Vì đối phương là Shadow Gligar nên Pokemon này khá là giấy và hoàn toàn có thể bị outpace bởi một đòn Brave Bird duy nhất. Do đó mình quyết định chọn tung đòn Scar Attack và sau đó hoàn toàn farm sao Pokemon này. Đối phương chọn quay trở lại với Shadow Dina, và Pokemon này đã kịp thời outpace Skarmory bởi đòn Aqua Tail thứ hai. Mình đã quyết định đao shield cuối cùng để bảo vệ cho Skarmory sống. Nhưng Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Ferrothorn, một Pokemon hệ cỏ, và công việc của Skarmory đó chính là bắt buộc phải tung một đòn Brave Bird và sau đó là một đòn Scar Attack để hy vọng lấy được shield cuối cùng. Đối phương đã chơi counting cực kỳ chuẩn xác và quyết định tung một đòn Power Whip để KO Skarmory trước khi Pokemon này kịp sạc thêm một Charmu. Mình tung ra Pokemon cuối cùng là Lantern với hy vọng rằng có thể lấy được shield cuối cùng. Tuy nhiên đối phương đã nhanh chóng đầu hàng vì họ nhận ra không còn Weaken. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league tương đối khá là cân bằng, đó chính là Anaheim đối đầu với Deoxys. Anaheim gần như bắt buộc phải shield đòn Psycho Boost đầu tiên đến từ Defense Form Deoxys, bởi vì đây chính là đòn mạnh nhất của Pokemon này. Và sau khi mình đã shield thành công, Deoxys đã swap sang Guzlor. Mình đã lập tức swap sang Skarmory, tuy nhiên đây cũng không phải là một matchup mà Skarmory quá vượt trội, bởi vì Guzlor là một Pokemon rồng tương đối là trâu bò và đi đòn Crunch. Và nếu như trong tình huống này điều này đã xảy ra, đó chính là đòn Crunch đã thành công debuff sức phòng thủ của Skarmory, mình quyết định tung đòn Brave Bird để có thể KO được Guzlor. Tuy nhiên đối phương đã chơi vô cùng tỉnh táo và đã shield thành công đòn Brave Bird từ Skarmory. Đối phương thực hiện thêm một vài fast move nữa trước khi tung đòn Dragon Claw, và Dragon Claw đã KO Skarmory của mình. Ở hero rank này của Guzlor thì
Anhalab không thể hoàn toàn farm down được, cho đó mình đã quyết định tung một đòn Shadow Ball để kích liễu Pokemon này của đối phương và hy vọng rằng Lantern có thể clear backline cho mình. Đối phương chọn quay trở lại với Defense Form Deoxys và đây chính là Charge Priority, và Anhalab đã được ưu tiên thực hiện chặt move trước bởi vì Pokemon này có sức tấn công cao hơn Deoxys rất nhiều. Đòn Shadow Ball đã lấy được siêu cuối cùng của Deoxys và mình đã quyết định ra siêu cuối cùng để chặn đòn Psycho Boost từ Pokemon này. Và Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Lickitung. Đây sẽ là một matchup khó cho Lantern của chúng ta bởi vì Lickitung sẽ accept move Power Wave có thể đánh super effective lên Lantern, và đối phương vẫn còn đó một Deoxys quá sức là khỏe mạnh. Việc của mình thật ra trong game đấu này thì win con của đối phương cũng là quá rõ ràng. Tuy nhiên mình nghĩ rằng mình có thể làm tốt hơn trong game đấu này nếu như mình quyết định ở lại với Anhalab và tung thêm một đòn Night Slash. Khi đó thì mình cho rằng Lickitung của đối phương sẽ nằm trong hell range mà một đòn save có thể KO, và từ đó Lantern của mình mặc dù sẽ bị dính một đòn Power Whip, tuy nhiên sẽ kịp thời sạc thêm một đòn Thunderbolt hoặc là thậm chí cả hai đòn save nếu như Deoxys của đối phương chọn hoàn toàn farm down. Và như các bạn đã thấy, đối phương đã kịp thời outpace mình bởi một fast move dẫn trước, và đòn Psycho Boost đã đem về chiến thắng cho họ trong game đấu này với River Game. Một game đấu mà mình đã thực sự không hoàn thành tốt nhiệm vụ. Game đấu thứ ba chúng ta có một cú tiết, đó chính là Alola Night Slash. Đối phương sau khi thực hiện một fast move đã swap sang Azumarill, và đây chính là một miếng mồi ngon cho Lantern của chúng ta. Lantern ở trong hell range full HP hoàn toàn có thể dễ dàng sang được hai đòn playground rất nhẹ nhàng, và việc của Lantern đó chính là slightly overfarm đòn Thunderbolt một tí để có thể thực hiện được đến hai đòn surf lên trên Sandslash nếu như Pokemon này quay trở lại. Đòn Thunderbolt mình đã quyết định undercharge một tí, tuy nhiên mình vẫn undercharge hơi ít, và thật ra điều này cũng không quá quan trọng bởi vì nếu như đối phương chọn hoàn toàn farm down thì sẽ dễ dàng bị Lantern tấn công bởi hai đòn surf, và đòn surf thứ nhất đến từ phía Lantern đã đi trúng đích khiến cho HP của Sandslash giảm còn rất sâu, và tiếp tục là một đòn surf thứ hai đến từ Lantern. Đòn surf thứ hai đã đi trúng đích và KO hoàn toàn Sandslash của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương là Altaria, và đây lại là một miếng mồi ngon cho Skarmory. Đây là một game đấu mà đội hình của mình hoàn toàn hard counter của đối phương. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một boss league, đó là Anhalab đối đầu với Shadow Blaziken, và đối phương đã ngay lập tức chọn swap sang Qwilfish, một Pokemon tương đối là spicy ở giải lần này bởi vì không quá nhiều người lại chọn Qwilfish đi ở giải lần này, và đối phương đã chọn đầu hàng ngay lập tức. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Anhalab đi Mirror, và đây là một kèo đấu mà sẽ phụ thuộc vào chỉ số IV. Pokemon nào của người chơi có chỉ số tấn công cao hơn gần như sẽ nhận được lợi thế tuyệt đối trong game đấu này. Anhalab của mình đã siêu chính xác đòn Shadow Ball từ phía đối phương, và mình quyết định phản công lại với Night Slash để siêu bay. Night Slash đã không thành công siêu bay đối phương, và điều này khiến cho Anhalab của mình lại vô tình rơi vào tình thế bất lợi khi bắt buộc phải tung thêm một đòn Shadow Ball trúng đích hoặc là ít nhất hai đòn Night Slash. Đòn Night Slash thứ hai đã lấy được siêu bay đầu tiên của đối phương. Đây có thể là một đòn Shadow Ball không, như vậy là đối phương đã siêu bay mà thành công với Night Slash. Mình quyết định farm thêm thật nhiều năng lượng và tung một đòn Night Slash trước khi đối phương kịp thời tung đòn Shadow Ball, và mình đã swap sang Skarmory để có thể catch được Shadow Ball lên trên Pokemon này. Shadow Ball từ Anhalab đã lấy được gần 50% HP của Skarmory. Đối phương quyết định chọn overfarm thêm một tí và tung ra Pokemon cuối cùng của họ là Bastiodon. Với việc Anhalab của mình vẫn còn vô cùng khỏe thì Bastiodon sẽ có một khoảng thời gian tương đối là khó nhằn của Pokemon này. Mình chọn tung Brayburst để có thể đưa Skarmory và Harem và Bastiodon không thể farm được quá nhiều năng lượng. Đối phương đã chơi vô cùng tốt khi quyết định chọn ngừng tấn công trên Bastiodon để Skarmory của mình có thể hạ điểm số HP của Pokemon này xuống thật sâu. Và bởi vì đối phương đã quyết định chọn ngừng tấn công, mình đã có cơ hội sạc đầy thêm một fast move Brayburst và sau đó quay trở ngược lại với Anhalab.
Trong heo rank này của Anhalab, Pokemon này đã hoàn toàn tank được một đòn Flamethrower, và để tránh việc đối phương swap lại ngược lại Anhalab và combo play, mình đã quyết định tung đòn Night Slash ngay lập tức. Đối phương chọn quay trở lại với Anhalab và họ đã win CMB Pokemon của mình. Night Slash đã KO Anhalab và mình tung ra Pokemon cuối cùng là Lantern. Tuy nhiên Pokemon cuối cùng của đối phương lại là một kèo tương đối là dễ, đó chính là Dewgong. Và trong heo rank này của Dewgong, một đòn Thunderbolt và có lẽ thêm một đòn sub nữa là sẽ đủ để KO Pokemon này. Sau khi đòn Thunderbolt đi trúng đích, mình đã quyết định quay ngược trở lại Skarmory để tung thêm một đòn Brave Bird. Brave Bird KO dễ dàng Dewgong, giúp mình chiến thắng trong game đấu này. Good game. Chúng ta có một set đấu 4-1. Và bởi vì account này mình đã lên Legend trước đó, và đây chính là khoảnh khắc mình bắt Pikachu Libre, lại thêm một mùi hại nữa mà con Libre Pikachu của mình lại không lát. Không biết bao nhiêu mùa bên chân rồi mà mình vẫn chưa thể lấy được Shiny Pikachu Libre đấy các bạn ạ. Thôi, hy vọng một mùa sau chúng ta sẽ được chứng kiến cảnh mà mình bắt Pikachu Libre Shiny nha các bạn. Trở lại với game đấu, chúng ta có Shadow Dragonair Delix và Anhalab của mình đã tung đòn Night Slash lấy shield của đối phương thành công. Dragonair tiếp tục overfarm và tung một shot đầu tiên, đó chính là Aqua Tail. Mình đã quyết định down shield và sau đó overfarm thêm một fast move để tung đòn Night Slash thứ hai lên trên Dragonair. Mình đã thành công lấy được shield cuối cùng của đối phương. Với việc đang up một shield, mặc dù để thua lead, tuy nhiên có lẽ như một tí lợi thế lại đang thuộc về quyền kiểm soát của mình. Chỉ cần đối phương không có Wishcat ở đằng sau thì game đấu này mình cũng có thể có khả năng giành được chiến thắng rất lớn. Đối phương đã đi Skarmory, có khi nào ở backline của đối phương lại là Lantern. Mình quyết định tung ra Lantern, tuy nhiên ở backline của đối phương đã có Wishcat. Và đây hoàn toàn là một Pokemon khiến cho cả hai Pokemon còn lại trong team mình gặp tương đối là nhiều khó khăn. Lag vừa diễn ra một chút và đã khiến cho game đấu tương đối là bị gián đoạn. Và với Wishcat ở backline thì Pokemon này hoàn toàn Hawa Lantern của mình. Ở heo rank này của Lantern, Wishcat chỉ cần tung hai đòn mất bông chính xác là có thể hạ gục Pokemon này, và đối phương có lẽ vẫn còn đủ khỏe để có thể tung thêm một đòn Score lên trên Skarmory. Nếu như mình chọn ở tung Skarmory và hoàn toàn farm down Pokemon này. Quả bom thứ hai đã KO được Lantern, mình quyết định tung Skarmory và trước khi đối phương sạc được Score, mình quyết định tung đòn Scartech để hạ gục Wishcat. Và với việc Skarmory của đối phương vẫn còn quá khỏe và đang có lợi thế về năng lượng giống trước, thì Skarmory của mình xem ra cũng không có quá nhiều cửa chơi trong game đấu này. Đối phương chỉ cần việc tung ra hai chart move là hoàn toàn có thể hạ gục được Skarmory của mình. Đòn Scartech đầu tiên đã khiến cho heo rank của Skarmory còn rất thấp, và thêm một đòn Scartech nữa là nó KO Skarmory của mình. Cuối game đấu tiếp theo chúng ta có một league tương đối spicy, tương đối là lạ lẫm, đó chính là Slazzle. Slazzle là một Pokemon mà các bạn sẽ tương đối là hiếm gặp ở giải của Elite Open. Trong game đấu này mình đã quyết định tank đòn Poison Pen đầu tiên và thực hiện một đòn Night Slash shield bay Slazzle. Slazzle dường như sẽ phải shield tất cả các trap move đến từ Anhalab, bởi vì Pokemon này là một Pokemon cực kỳ giấy. Tiếp tục vào đòn Night Slash thứ hai và đã thành công lấy được shield cuối cùng của Slazzle. Bởi vì đối phương đang có quá nhiều năng lượng, mình đã quyết định tung Lantern vào, bởi vì Lantern có thể dễ dàng tank được một đòn Fire Blast. Tuy nhiên đối phương lại đi đòn Dragon Ball, và điều này sẽ vô tình khiến cho các Pokemon của mình gặp nhiều khó khăn hơn, và đặc biệt khi đối phương có Sableye ở backline. Skarmory quay được mình tung ra sau khi Lantern đã tung một đòn chặt mua đi trúng đích lên trên Sableye. Foul play đến từ Sableye đã đi trúng đích khiến cho HP của Skarmory còn rất ít. Và tiếp tục một đòn Skarmory thứ hai, xin lỗi các bạn, tiếp tục một đòn foul play thứ hai khiến cho Skarmory còn rất ít HP. Đối phương chọn quay trở lại với Slazzle và mình đã sắm mình cực kỳ tốt khi thực hiện một đòn fast move và thả ngay lập tức
Sky Attack. Điều này sẽ khiến cho Skarmory của mình không bị KO. Và đối phương ở backline đã có Tropius. Nhiệm vụ của Skarmory đó chính là tung một đòn Brave trúng đích, và sau đó mình sẽ quay tung ra Pokemon cuối cùng, đó chính là Lantern, và hoàn toàn Spark Farm down Tropius. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Annihilape một lần nữa đối đầu với Shadow Dragonair. Rất nhiều Dragonair các bạn nè. Và vẫn như mọi khi mình quyết định tung đòn Night Slash ngay lập tức để hy vọng có thể lấy được shield đầu tiên của đối phương. Night Slash đã lấy được shield của Dragonair. Mình tiếp tục farm và đối phương cũng như vậy, và họ đã CMB thành công Annihilape của mình. Aqua Tail đến từ Dragonair đã lấy được shield đầu tiên của Annihilape, và mình quyết định phản công lại với một đòn Night Slash. Night Slash đã lấy được shield cuối cùng của Shadow Dina. Đối phương đã quá tham lam khi tiếp tục farm mà không tung ra bất kỳ chặt mua nào, điều đó tạo điều kiện cho Skarmory của mình hoàn toàn farm down Dragonair mà không bị dính một chặt mua nào cả. Đây chỉ có thể là một đòn surf đến từ Jellicent, do đó mình không cần phải shield. Và sau khi đối phương đã tung một đòn surf thành công, mình quyết định overfarm thêm một tí và tung đòn Brave Bird trên Summon tốt, và Brave Bird đã khiến cho HP của Jellicent giảm rất sâu. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Carbink, và Carbink hoàn toàn sẽ bị các đòn surf đến từ phía Lantern đến Super Attack. Tuy nhiên đây là một Pokemon cực kỳ trâu bò, và Lantern cần phải bắt buộc tung đến 3 đòn surf để có thể KO được Carbink. Đòn surf thứ hai đến từ phía Lantern đã khiến cho HP của Carbink giảm còn rất ít. Carbink phản công lại với đòn Moonblast. Mình đã quyết định không shield, bởi vì so với Moonblast thì mình cho rằng đòn Shadow Ball của Jellicent vẫn là mạnh hơn, bởi vì Jellicent có chỉ số tấn công cao hơn Carbink khá là nhiều. Đối phương quyết định tung Jellicent quay trở lại, và theo như mình nghĩ đây chỉ là đòn surf. Đúng như vậy, đây chỉ là đòn surf, và Lantern của mình đã kịp thời Spark Farm down Jellicent. Very good game. Sang game đấu tiếp theo chúng ta có một Howlix, đó chính là Scaladus Delete. Với Scaladus Delete thì đây sẽ tương đối là một Pokemon phải gọi là cực kỳ khó nhằn cho team này, bởi vì Pokemon này hoàn toàn có thể reset các đòn tấn công counter đến từ phía Annihilape, và có thể đánh Super Fetty lên trên Skarmory bởi các đòn Incinerate. Đối phương quyết định chọn ở lại với Scaladus và dự định sẽ catch đòn surf lên trên Gracelia. Tuy nhiên mình đã chơi tỉnh táo và quyết định overfarm thêm một tí trước khi thả đòn Thunderbolt lên trên Gracelia. Và với việc Grass vẫn còn tương đối là khỏe mạnh, mình bắt buộc phải tung thêm 2 đòn sạc môn nữa. Mình đã quyết định không shield đòn Grass Knot đến từ phía Grass, và đây có thể là một quyết định sai lầm khi mình lại chọn tung đòn surf, bởi vì mình cho rằng mình có thể hoàn toàn tung được thêm 2 đòn surf trước khi Grass farm down lên trên. Tuy nhiên mình đã không thành công, và Grass lúc này đã có rất nhiều năng lượng, kèm theo đó là một lượng năng lượng khổng lồ đến từ phía Scaladus mà Pokemon đơn này đã tích trữ trong trận đánh với Lantern. Đây sẽ là một matchup vô cùng khó khăn. Ở backline đối phương đã có Altaria, và trong kèo High Shield thì Altaria cũng không quá là thua thiệt nhiều so với Skarmory, bởi vì Pokemon này là một Pokemon rồng cực kỳ trâu, dễ dàng tranh được một đòn Brave Bird. Mình sau khi lấy được shield đầu tiên từ Altaria với đòn Brave Bird đã quyết định tung Annihilape ra. Annihilape phản công lại với đòn Shadow Ball sau khi shield đòn Sky Attack, và Shadow Ball đã đi trúng đích. Tuy nhiên mình đã không thể kịp thời sạc được thêm một đòn Night Slash. Và trong Hell Rank này của Altaria, Pokemon này vẫn kịp thời tung thêm một đòn Sky Attack. Điều này khiến cho win con của mình trong game đấu này chỉ còn lại con số 0. Bởi vì Scaladus chỉ cần việc thả 2 đòn Disarming Voice là có thể hạ gục được Skarmory của mình. Bên cạnh đó, Gracelia vẫn còn sống và tương đối là khỏe mạnh. Gracelia có lẽ sẽ quay trở lại, và đúng như vậy, đối phương đã tích trữ một mu sẵn từ trước đó, và Grassnot từ Gracelia đã KO một Pokemon mang hệ thép bay như là Skarmory, một cảnh tượng vô cùng hiếm gặp.
Game đấu cuối cùng trong ngày hôm nay, chúng ta có một cú clip đó là Shadow Empoleon. Đối phương đã quyết định swap sang Sableye và mình đã nhanh chóng swap sang Skarmory. Bởi vì cả hai Pokemon còn lại của mình đó chính là Lantern và Anahabat đều có những matchup cực kỳ ổn trước Empoleon, do đó mình cũng không cần phải quá lo ngại về việc sẽ thua Squeak. Đòn Sky Attack của Skarmory đã lấy được siêu đầu tiên từ Sableye, và sau khi đối phương đã sạc thêm có lẽ là có gần đầy đủ 2 foul play, mình đã quyết định đao siêu đầu tiên để chặn đòn foul play thứ hai và phản công lại bởi một đòn Sky Attack để thành công lấy được siêu cuối cùng của Sableye. Mình quyết định tung ra Lantern, và Lantern trong Hellring này có thể dễ dàng sang được một đòn Shadow foul play đến từ Sableye. Và Pokemon cuối cùng của đối phương sẽ là Trevenant. Mình đã ngay lập tức quay trở lại với Anahabat, và đối phương đã chơi cực kỳ tỉnh táo khi overfarm thêm một tí và chọn thả đòn Shadow Ball. Không, đó chỉ là Sick Bomb, và Sick Bomb đã thành công sur bay mình. Mình đã tung thêm một đòn counter, sau đó đợi thêm nửa trên để thả đòn Shadow Ball chính xác lên trên Trevenant để theo Pokemon này, và với việc chỉ còn lại Empoleon, đối phương đã phải đầu hàng. Very good game. Đây là một sắc đấu boss city nha các bạn, tỷ số là 3-2. Các trận đánh PvP của mình trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng một team với Anahabat D-League Backline là sự hỗ trợ của Skarmory và Lantern sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt trong những ngày còn lại của mùa giải lần này. Vẫn như mọi khi, nếu như các bạn thấy các trận đánh của mình là hay, thấy các tip và các team của mình chia sẻ là hay và hữu ích, giúp cho các bạn leo rank tốt hơn, thì mình hy vọng rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một subscribe, đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Pogo trở nên rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video mới đến cho các bạn trong thời gian tiếp theo. Xin chào tạm biệt các bạn.